Xin chào các bạn. Hôm nay mình làm món thịt bò chà bông thủ công vò đập dập. Mình thấy heo, gà, tôm, cá đều làm chà bông, nhưng mà không biết sao là cái món bò ít ai làm. Cái món này nó gần giống cái món mà mình không biết đọc sao, mình đọc machaca của người Mễ. Cách làm thì cũng tương tự như các loại thịt chà bông. Mình không có ướp nhiều gia vị, bạn có thể thêm tùy thích. Mình xài là 300g thịt beef eye of brown này, mình không biết dịch ra, mình dồn lên hình thì mình thấy nó ở gần đùi, rồi ở gần mông thì mình nói là đùi gần mông. Mình sẽ xài là nửa củ hành tây và nêm vô là nửa muỗng cà phê muối, rồi 1/4 cốc nước. Trước khi mà thịt em nấu thì các bạn phải là gạn bỏ hết tất cả những cái bầy nhầy bạn nhạn ở phía ngoài miếng thịt đó, rồi các bạn có thể cắt nhỏ lại, nhưng mà mình không có cắt. Mình nấu high pressure, tức là nấu áp suất 30 phút, mà bạn thấy dùng cái đĩa cạy muốn xì hột gạch luôn, thành ra mình sẽ bỏ vô mình nấu lại thêm 30 phút nữa, tức là thời gian nấu là 1 tiếng đồng hồ. Bạn thấy không? Khi nào mà mình nấu mà mình xong là các bạn dùng cái nĩa chỉ khơi là nó tách ra, còn cái này nó quyện chặt lắm, thành ra bò nó cái xớ thịt của nó liên kết với nhau chặt lắm. Phải nấu là tới 1 tiếng đồng hồ á. Nếu mà bạn nấu nồi thường thì mình không biết là bao nhiêu, mà chắc chắn là phải hơn 1 tiếng đồng hồ. Nghĩa là các bạn phải nấu cho tới khi nào mà nó đụng vô là nó rớt ra miếng từng sợi là được. Nếu mà ngay bây giờ mà mình đem mình làm thì thịt bò nó không có ra sợi mà nó sẽ bị nát đi. Cho nên mình phải nấu thêm đó, mình bỏ lại mình nấu thêm 30 phút. Rồi sau 30 phút thì mình sẽ thêm, mình lựa hành, mấy cái hành mà mình bỏ vô nát mình lựa, mình vớt ra bỏ đi. Rồi mình sẽ nêm vô là như hồi nãy mình ghi phía trước là nửa muỗng canh nước mắm. Và ở trong cái sợi thịt này nó có những cái mà cái gì gân nó dính ở phía trong nếu mà bạn thấy thì bạn cũng lấy vắt ra. Bây giờ thì mình đổ nước mắm vô, mình nấu lại cho tới khi nào mà cái nước juice, cái nước đó tức là nước juice của thịt đó, chứ không phải là nước lạnh đổ vô. Nước lạnh đổ vô là mình nấu nó đã bốc hồi nãy là ra là nó nhiều hơn. Bạn thấy nấu thịt đó, khi mình nấu là cái nước nhiều hơn, nó ra nước nhiều hơn cái nước mình đổ vô luôn. Rồi bây giờ mình nấu cho đến nó giống như là lửa trung bình đó, đến khi nào mà mình thấy cái nước nó khô, để cho cái thịt nên nó hút lại cái nước mà nó ấy ra đó. Bạn thấy có một chút xíu thịt, lát mình làm nó bung lên giống như là cái đầu xù luôn. Mấy cái trắng đó tức là bầy nhầy bằng nhạn đó, lát cũng phải lấy ra đó, cái đó đó, lát mình lấy ra. Bây giờ mình xào cho nó khô cái đã. Cái sợ tới sẽ lùi cái đây là tại vì mình xài cái nồi Instant Pot là có sẵn, mình xài thôi. Bạn xài bếp lửa thường đồ cũng được. Thì nồi Instant Pot đó thì mình sử dụng lúc đầu là nấu high pressure là mình có thể xài mic hay là bấm thẳng vô high pressure nấu cũng được. Còn sau đó mình sẽ dùng saute khi dùng lửa lớn. Còn khi mà mình muốn nấu mà lửa thấp thì các bạn có thể chọn slow cook. Rồi có thể là chọn yogurt ấm thôi. Nó đủ thứ kiểu, là tùy theo mình điều chỉnh thôi. Bây giờ mình lựa ra 3 cái gân đồ mình dục, rồi cái nào cái sợi to thì mình xé nhỏ nó ra, chỉ có vậy thôi. Rồi bạn thấy mình bỏ cái chày mình vô mình đánh dập nó xuống tại vì cái nồi này mình đánh cũng nhẹ nhẹ thôi, chứ mình bỏ luôn ở trong nồi mình đang nấu, mình nấu mà đó, cứ làm riết hồi cái là nó, bây giờ nó vẫn chưa khô. Thời gian nấu từ khi mà thịt ướt cho tới thịt khô là cũng 30-40 phút Tại vì mình không có dám để lửa cao, mình để lửa rất là thấp.
để lửa cao là cái thịt nó chưa tơi ra mà nó khô lại. Bạn nhìn miếng thịt trong trong á thì nó giống như là thịt bò khô chứ không phải là thịt chà bông. Ăn cái đó nó rất là dai. Thành ra mình cứ từ từ cái lửa. Mình làm đây là để lấy công thức. Với lại cũng lần đầu tiên mình làm thịt bò chà bông. Thành ra cũng có nhiều cái mà vừa làm vừa học hỏi kinh nghiệm thôi. Đó, cái sợi nó vẫn còn những cái sợi thịt á, gọi là strand của nó á, là vẫn còn bự. Thành ra bây giờ mình giò, mình bỏ cho tay. Tại vì cái lò nấu ấm ấm thôi thì mình làm tay không đi cũng được. Ví dụ như các bạn mà kiểm vệ sinh á, thì các bạn mang găng tay vô. Còn mình á, thì quen cái kiểu này rồi. Đó, bạn thấy không? Giò xong rồi cái sấy lại cho nó ra sợi. Nhưng mà bạn nhìn kỹ á, nó vẫn còn những sợi thịt đó. Nếu mà bạn thuộc loại mà muốn hoàn hảo hơn á, thì lát á, mình sẽ làm, mình đem mình giả nữa. Còn bạn nào mình lười biếng quá, sẵn có máy bỏ vô máy rồi nó đánh bằng cái máy trộn bột á. Mà mình có một chút này mình làm luôn, cứ sở cho nó khô, nó cũng còn ỉu ướt á, cho mình làm cho đến khi nó khô giòn luôn. Khô rồi tới đây á là các bạn có thể nghĩ là vừa. Mình sẽ để cho nó nguội rồi mình bỏ vô hũ, mình đậy lại. Nếu mà để lâu á, thì bỏ vô đông lạnh. Còn nếu mình ăn trong thời gian 1 tuần lễ á, thì mình nêm này cũng nó thuộc loại mặn rồi đó, thì mình để trong cái hũ đậy kỹ lại thì cũng để ngoài cũng được. Rồi bây giờ mình nói mình là thuộc loại cầu toàn mà, mình đem mình giả nó, mình đập như vậy á, là những cái sợi mà nó còn mập á, nó dẹp xuống tức là nó ra tơ đó. Rồi mình dò nó là mình quậy nó nữa là nó xù lông nhím lên. Không phải xù lông xù chứ lông nhím cứng ngắc. Đó, cứ sớ lên lại. Hay là xong rồi thì mình đem mình sấy lại. Cái đó là các bạn muốn nếu mà rảnh quá như mình thì làm, còn không thôi ngừng ngay hồi nãy là cũng được rồi. Đó mấy như đó là những cái sợi mà còn to á, mình giả cái nó dẹp xuống. Cái này đeo kiến vô mình mới thấy nó to, chứ còn nhìn xa là bạn thấy nó đã mịn, nó đã quá bông rồi. Cái này còn hơn bông gòn rồi, nhưng mà tại đeo kiến vô mình thấy đó. Giống như chụp hình macro dồn cho kỹ là mình thấy nó còn to. Cái này là mình nói thêm thôi. Rồi bây giờ mình lên sấy lại cho bảo đảm, chứ mình dò tay rồi tùm lum mình để rồi sợ nó móc meo á, cho nên mình sấy lại cho nó khô rồi mình để nguội mình mới bỏ vô hũ. Rồi chỉ có vậy thôi à. Mình cũng không biết ăn với gì, ăn với cháo, ăn với bánh mì, giống như là ăn với lại thịt heo ăn sao thì thịt bò ăn vậy thôi. Chứ mình search thử ở Việt Nam có bán chà bông bò không mà sao mình không có thấy nha. Không biết lý do tại sao mà không có ai làm thôi. Mà bên của người Mễ có một Mexican á, người ta cái món là mình nói lại hồi nãy là má chả cá, machaca, mình không biết đọc sao. Cái dồn cho thiệt kỹ, cái nào mà còn sự gân rồi mình lấy ra. Tại vì bò này á, nó từng số thịt của nó có gân lẫn lộn ở trong á, cho nên nó rất là dai. Mình nấu cái ai rau này á, nấu lâu á, cứ xúc tới xúc lui hoài mà cũng đã lắm, mình làm thành công đó. Bây giờ sau khi mình sấy mình thấy nó có nhiều cái chỗ nó xém cháy á, mà nó xù ra. Cái đó là muốn làm thêm thôi, chứ còn mình nói ngay từ hồi nãy là đã dừng được rồi. Rồi mình bỏ vô hũ, xong đậy lại, đó là xong. Thôi mình chia sẻ với các bạn tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.